kính chào toàn thể chị em hội quý bà thành phố Bảo Lộc. Hôm nay là 24 Tết rồi, chị em chúng ta là ngày cuối tập ở sân Đa Năng, trung tâm văn hóa thể thao để gặp mặt tất niên kết thúc một năm hoạt động của hội quý bà Bảo Lộc. Chị em có mặt như thế này trong buổi tập và cái buổi tất niên như thế này quá hạnh phúc. Xin cảm ơn các chị đã đến và chúng ta đã hưởng ứng cái buổi tất niên này. Xin chân thành cảm ơn, xin kính chào các chị. Chúc các chị có một buổi tất niên thật vui vẻ và hạnh phúc. Hẹn sang năm mới chúng ta lại tiếp tục hoạt động một năm thật là nhiều thành công. Xin cảm ơn. Chúc các chị chuẩn bị đón xuân mới.